Thì như bạn thể thấy là tiền đang được rút về tài khoản. Thì đây mới thực sự là những câu chuyện thật của những con người thật. Có thể những cái lệnh mà mọi người thấy, những cái lệnh xanh ở trên MT4 có thể nó sẽ fake được và làm giả được. Nhưng mà những cái lệnh này là những cái câu chuyện từ những con người thật và những cái bạn thật, những cái bạn đang giao dịch hàng ngày và những cái bạn đang là trader hàng ngày. Chào mừng các bạn đã quay trở lại em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay chúng ta gặp lại nhau trong series Forex Q&A. Và trong tuần này mình có một câu hỏi là mình cảm thấy rất là đắn đo khi phải trả lời cho các bạn. Đấy là tôi hỏi thật ông Minh thì ông đã gặp ai trade trên 5 năm trên thị trường này và đã có lãi hay chưa? Thì cái điều khiến mình băn khoăn ở cái câu hỏi này đó là thực tế là chúng ta thấy rất là nhiều câu chuyện mà người ta bị thua lỗ, cũng như là người ta bị cháy, cũng như là bị lừa trên thị trường này. Tuy nhiên ở trong một cái khía cạnh ngược lại, ở trong một cái bức tranh ngược lại là những cái người mình gặp, những cái bạn mình gặp thì rất là nhiều người, rất là nhiều người khác nhau với những câu chuyện khác nhau. Họ vẫn sống và họ vẫn kiếm được tiền lãi ở trên thị trường này. Cái vấn đề nó là ở cái chuyện là chúng ta kỷ luật như thế nào, chúng ta sẽ giao dịch như thế nào. Và mình sẽ chỉ cho mọi người gần như tất cả những cái câu chuyện mà những con người đó có thể trong cái thời gian buổi video này nó có hạn thôi, thì mình sẽ cho mọi người thấy là có những người ta vẫn có lãi như thế nào, và người ta làm như thế nào, người ta giao dịch để người ta có lãi. Và mình cũng muốn đây là một cái góc nhìn khác và một cái bức tranh khác để cho mọi người thực tế là ở trên thị trường này người ta giao dịch có lãi là như thế nào. Chúng ta sẽ thấy những cái mình cho mọi người ở trong video này nó sẽ khác xa với những cái mọi người thấy ở trong những cái ảnh ở trên mạng. Ví dụ ở trên mạng mọi người để thấy là người ta thắng những cái lệnh trên MT4, những cái lệnh xanh vào khoảng 2 lót, 3 lót, mức tiền lãi là 20 đô, 30 đô, thậm chí là vài nghìn đô, đúng không ạ? Nhưng thực tế là những cái tài khoản đấy nó có rút được tiền về hay không thì mình sẽ cho mọi người thấy. Những cái người chiến thắng là những người ta rút được tiền về tài khoản. Đấy là những cái câu chuyện thật, và đấy nó mới là những con số thật. Và mình sẽ chỉ cho mọi người dần dần, và cũng khá là tự hào. Rất nhiều trong số đó là những người mà đã cùng đi với mình, đi với em Forex từ rất là lâu. Và cũng rất là nhiều bạn cũng đã học ở trong nhóm của em Forex, kể cả tham gia cái lớp học của mình và kể cả có nhận những cái lời tư vấn của mình. Thì chúng sẽ cùng xem thực tế của họ là như thế nào. Và đây là mọi người sẽ thấy đây là nhóm private của mình, và đây là nhóm private chat, có rất là nhiều bạn ở trong này và vẫn giao dịch hàng ngày như mọi người thấy. Thì đây ở trong ảnh thì mọi người sẽ thấy là rất nhiều người phân tích đúng, và đi kèm với đó là những cái lợi nhuận của họ tương đối là cao. Ví dụ lệnh này buy được dương 40 pip một ngày, dương 40 pip một lệnh, đúng không ạ? Tức là những cái lệnh buy, những cái lệnh sell ở đây thì chúng ta sẽ đều thấy những cái lệnh này. Đó, những cái lệnh thắng ở đây, đúng không ạ? Thì khi mà mọi người nhìn thấy những cái lệnh này là chúng ta sẽ thấy được là họ phân tích được và họ sẽ đánh được. Và khi họ phân tích và giao dịch được thì đến lúc mà vào lệnh và đến lúc mà chốt lời thì họ sẽ có những kết quả tương đối là tốt, và họ sẽ chủ động tất cả những cái này khi mà họ giao dịch. Thì đây là những câu chuyện thật đến từ những con người thật ở trong những cái nhóm của mình. Tuy nhiên ở trong nhóm này thì có rất là nhiều bạn với những thành viên khác nhau, và mình cũng không có quen và thân được hết với tất cả những cái bạn đó. Thì chúng ta sẽ thử sang những cái bạn khác mà mình sẽ thân hơn, tức là những cái bạn đã gặp mình rồi, và những cái bạn đã theo học mình, hoặc những cái bạn đã nghe những cái lời tư vấn của mình rồi. Thì mình sẽ cho mọi người xem. Thứ nhất là họ chỉ kiếm được tiền Forex, mà họ có thể kiếm được ở cả bên coin và cả bên thị trường chứng khoán. Thì đầu tiên đây sẽ là cái bạn ở bên nước ngoài, và bạn cũng có theo học và cũng có theo học. Thì mọi người sẽ thấy được là tất cả những cái kiến thức của bạn ấy, thì đây xem thêm YouTube thì đánh stock, tức là đánh chứng khoán Mỹ cũng khá là ok. Thì đây là những cái lệnh thắng của bạn ấy, các bạn cộng vào tài khoản luôn. Và mọi người nên nhớ là gì, là bên chứng khoán Mỹ này thì thu cái phí, cái thuế thu nhập cá nhân rất là cao, nên gần như là những cái tiền này nó có lãi, nhưng mà thực tế cái phần nhận được thì nó sẽ cũng không được nhiều như ở trong đây. Nhưng cái kết quả thực tế là gì, là họ vẫn giao dịch được và họ vẫn có lãi đến thời điểm hiện tại, làm cái mình rất là vui. Hoặc là một cái bạn khác như mọi người có thể thấy ở đây là đấy là bạn ấy có cái mức lợi nhuận lên đến không tính được ra lợi nhuận là bao nhiêu, nhưng mọi người sẽ nhìn cái này. Đấy, bạn cũng có mở copy trade và cái số người follow theo bạn ấy hơn 500 người. Coi mọi người chỉ tính đơn giản thôi. Nếu mà cái lợi nhuận chia sẻ cho bạn ấy là khoảng 10 đô một người một ngày thì nhân với 500 thì mọi người sẽ tự ra con số và tự ra được cái thu nhập đó. Và hiển nhiên rất là nhiều người follow theo bạn ấy thì các bạn sẽ biết được trình độ bạn sẽ như thế nào. Hoặc là gần đây hơn là những cái bạn học viên ở trong những cái khóa trước của mình, những cái khóa gần đây nhất của mình. Đây những cái lệnh mà mọi người để thấy ở trên MT4, đúng không ạ? Thì ở ngoài thì có thể những cái lệnh này nó fake và có thể làm giả được, nhưng mà những cái lệnh rút tiền này thì chắc chắn là không.
đúng không ạ? Rất là nhiều cái lệnh rút tiền ở đây. Đó, tiền rút tiền, đúng không ạ? Hoặc là một bạn nữa, rất là nhiều bạn khác nhau. Thì như bạn có thể thấy là tiền đã được rút về tài khoản. Thì đây mới thực sự là những câu chuyện thật và những con người thật. Có thể những cái lệnh mà mọi người thấy, những cái lệnh xanh ở trên MT4 ấy, có thể nó sẽ fake được và làm giả được. Nhưng mà những cái lệnh này là những cái câu chuyện từ những con người thật và những cái bạn thật, những cái bạn đang giao dịch hàng ngày và những cái bạn đang là trader hàng ngày. Thì có rất nhiều người vẫn đang làm một công việc khác, ví dụ bán hàng, bán xe, bán bất động sản, rất là nhiều công việc khác. Có những người đã nghỉ tất cả những công việc khác để chuyển sang thành một trader full time. Thì thực sự là đối với những cái việc này thì mình sẽ chỉ muốn kể cho các bạn trong video này thôi, bởi vì sẽ cho chúng ta thấy được một cái là chúng ta vẫn còn niềm tin ở trên thị trường này, và chúng ta sẽ vẫn còn một cái gì đó là rất nhiều người vẫn giao dịch tốt và họ vẫn thắng được trên thị trường này. Tuy nhiên là mình sẽ dừng lại và mình sẽ giới hạn đây thôi, bởi vì thực sự là mình không muốn là mình sẽ mang tiếng là mình quá là show off, tức là mình quá là kiểu khoe mẽ về những kết quả đó. Thì tức là những cái gì người ta làm được thì người ta sẽ vẫn làm được, và những cái gì mà thực tế người ta giỏi thì người ta đúng là như thế. Mình tự hào khi có những cái người học viên và những người đồng hành cùng với mình như vậy. Và câu hỏi thứ hai thì nó cũng khá liên quan đến câu hỏi thứ nhất, đấy là anh có quản lý quỹ trade forex hay không. Thì câu trả lời của mình thời điểm hiện tại, ở thời điểm hiện tại của mình thì là không. Tức là thời điểm hiện tại mình sẽ chỉ có trade cho bản thân mình thôi, và mình không có cầm bất cứ cái quỹ nào hay mình không cầm bất cứ một cái tiền nào những người khác. Nhưng ở trong quá khứ thì có, và nó sẽ một câu chuyện khác mà mình sẽ muốn kể cho mọi người trong video khác. Bởi vì đánh quỹ thực sự nó sẽ rất là căng thẳng và rất là stress, vì thứ nhất nó sẽ là một cái số tiền rất là lớn, và thứ hai nó sẽ không phải cái tiền của mình, nên khi mà mình mất thì mình sẽ chịu trách nhiệm, mình dây dứt rất là nhiều. Và khi mà mình thắng thì cái cảm xúc nó sẽ nhân đôi nhân ba lên rất là nhiều. Thế nên là nó có nhiều câu chuyện xảy ra và nó cũng nhiều những cái biến cố đã xảy ra. Nên thời điểm hiện tại thì mình tạm hài lòng với kết quả giao dịch của mình, tạm hài lòng với những cái thu nhập của mình ở thời điểm hiện tại, và mình không có giao dịch thêm bất cứ một quỹ nào, và mình không có nhu cầu nhận thêm bất cứ một quỹ nào. Dù có rất là nhiều offer, những quỹ mà khoảng vài trăm ngàn đô cũng có, nhưng mà mình cũng từ chối hết. Và thực ra qua cái video này mình có rất là nhiều những cái deal và rất là nhiều những contact của những cái quỹ lớn mà họ đang tuyển những trader thực thụ. Và nếu các bạn là những trader mà khá tự tin với tài năng và khá tự tin với năng lực của mình thì các bạn có thể liên hệ qua Forex. Mình có thể giúp để kết nối các bạn với những quỹ lớn đó, họ có thể cấp tiền thật cho các bạn. Tuy nhiên một cái điều đấy là quy trình họ quản lý và họ kiểm tra trader sẽ rất là ngặt nghèo. Họ sẽ bắt đầu giao dịch từ những tài khoản demo, tài khoản thật, và đặc biệt là những quy tắc của họ về maximum drawdown cũng như là risk ratio của họ sẽ rất là cao. Và đối với những quỹ thì họ sẽ đề cao việc họ quản trị được cái rủi ro thay vì họ sẽ tối đa hóa được cái lợi nhuận. Và rất nhiều trader khác, những trader nhỏ lẻ khác thành công trên thị trường, nhưng đến khi mà chúng ta cầm quỹ chúng ta sẽ bị khớp bởi vì cách đánh của họ không giống như cách đánh của chúng ta. Thế nên là nếu chúng ta có khả năng và nếu chúng ta có đủ năng lực thì mình nghĩ đây nó sẽ có những cái deal mà để cho mọi người có thể thử sức với mình. Tất nhiên chúng ta thể từ những quỹ nhỏ, một vài ngàn, sau đến vài chục ngàn, rồi đến vài trăm ngàn. Thì nếu các bạn có khả năng, các bạn muốn thử thách với bản thân mình thì chắc chắn mình sẽ rất là welcome, mình sẽ rất là muốn chia sẻ với các bạn với những cái deal đó và những cái quỹ đó. Thì thực tế những cái trader Việt Nam trên thế giới rất là giỏi. Tuy nhiên nhiều người đã chọn cái phong cách là sẽ không là những cái người mà không public, tức là họ sẽ sống một cách nó ý là sống nó ẩn một chút kiểu như thế. Thế nên là thực tế trader Việt Nam rất là giỏi, nhưng những quỹ lớn ở trên thế giới thì họ rất là muốn săn tìm những trader Việt Nam nhưng rất là khó đó. Vậy thì ở thời điểm hiện tại mình không trade bất cứ quỹ nào và mình không nhận bất cứ tiền của ai, cũng như là không có bất cứ một loại hình nào khác khi ngoài cái việc là mình tự trade. Và cái niềm vui của mình lớn nhất là đến từ cái việc mà mình đồng hành và mình trợ giúp mọi người, mình đi cùng mọi người, thấy những cái chiến thắng của mọi người là những cái mà mình cảm thấy có giá trị hơn và có niềm vui lớn hơn rất là nhiều so với những con số có màu xanh và có những con số mà thay đổi trong tài khoản của mình. Thì cái video ngày hôm nay cũng một video ngắn thôi để mình chia sẻ về tâm sự với mọi người, và rất hy vọng là những câu chuyện riêng của mỗi người sẽ là những cái góc nhìn khác về thị trường và những cái điều chúng ta có thể tự tin hơn về thị trường. Và cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.